Năm 2026, giữa bầu trời xanh thẳm của Barcelona, một cần cẩu khổng lồ chậm rãi nâng một ngôi sao phát sáng lên đỉnh tháp Đức Mẹ của Sagrada Familia. Không có tiếng nhạc hoành tráng, không pháo hoa, chỉ có sự im lặng và một khoảnh khắc mà lịch sử phải dừng lại để ghi nhận. Bởi vì khi ngôi sao đó được cố định, một điều tưởng như không thể đã xảy ra. Sau 144 năm, công trình này chính thức trở thành nhà thờ cao nhất thế giới. Nhưng nếu nhìn theo góc độ tài chính, đây lại là một dị thường. Một dự án kéo dài hơn một thế kỷ, gần như không có khái niệm lợi nhuận, không có deadline bắt buộc, không có nhà đầu tư lớn đứng sau. Trong thế giới nơi mọi thứ bị ép phải sinh lời nhanh chóng, nơi các startup chết chỉ sau vài năm nếu không tạo ra dòng tiền, thì công trình này đáng lẽ phải bị xóa sổ từ rất lâu. Vậy điều gì đã giữ cho nó sống sót? Không phải tiền, không phải công nghệ, mà là một thứ cực kỳ hiếm trong mọi mô hình kinh tế hiện đại. Niềm tin đủ lớn để vượt qua cả thời gian. Khi dự án bắt đầu từ năm 1882, không ai trong số những người đặt viên đá đầu tiên có thể tưởng tượng rằng họ đang tham gia vào một khoản đầu tư mà chính họ sẽ không bao giờ nhìn thấy kết quả. Không cổ tức, không lợi nhuận, không danh tiếng, chỉ có một lời hứa mơ hồ gửi vào tương lai. Và kỳ lạ thay, lời hứa đó vẫn đang được trả dần, từng viên đá một. Nếu bạn nhìn vào cấu trúc tài chính của Sagrada Familia, bạn sẽ nhận ra một điều gần như phi lý trong thế giới hiện đại. Nó không có nhà đầu tư, không quỹ đầu tư, không ngân hàng chống lưng, không tập đoàn đứng sau. Toàn bộ dự án này được nuôi sống bằng tiền quyên góp. Quay trở lại cuối thế kỷ 19, khi Barcelona vẫn còn là một thành phố đang chuyển mình, một nhóm người Công giáo đã quyết định xây dựng một nhà thờ chuộc tội. Họ không gọi vốn, họ không lập kế hoạch tài chính dài hạn. Họ chỉ làm một điều duy nhất, kêu gọi niềm tin từ cộng đồng. Và tiền bắt đầu chảy về, không đều đặn, không ổn định, nhưng đủ để công trình không bao giờ chết. Trong tài chính, đây là một mô hình cực kỳ nguy hiểm. Dòng tiền không dự đoán được đồng nghĩa với rủi ro sụp đổ bất cứ lúc nào. Bất kỳ CFO nào cũng sẽ nói, dự án này không thể tồn tại lâu dài. Nhưng nghịch lý nằm ở chỗ, chính sự thiếu ổn định đó lại khiến nó bất tử. Bởi vì không có áp lực lợi nhuận, công trình này không cần phải chạy nhanh, không cần cắt giảm chất lượng để tiết kiệm chi phí, không cần thỏa hiệp với thời gian. Nó chỉ cần tiếp tục tồn tại. Và theo thời gian, mỗi đồng tiền quyên góp không còn là một khoản chi nữa. Nó trở thành một phần của lịch sử, một viên gạch của niềm tin tập thể. Nếu nhìn theo góc độ đầu tư, đây không phải là một dự án tạo ra tiền. Đây là một dự án biến tiền thành ý nghĩa. Và chính điều đó đã khiến nó vượt qua những cuộc khủng hoảng mà bất kỳ mô hình tài chính nào khác cũng sẽ sụp đổ. Năm 1883, một cái tên bước vào dự án và thay đổi tất cả: Antoni Gaudí. Trước đó, Sagrada Familia chỉ là một nhà thờ theo phong cách Gothic khá an toàn, dễ dự đoán, dễ xây dựng và quan trọng nhất, dễ kiểm soát chi phí. Nhưng Gaudí không quan tâm đến sự an toàn đó. Ông nhìn công trình này không phải như một tòa nhà, mà như một sinh vật. Trong khi các kiến trúc sư khác vẽ đường thẳng, Gaudí vẽ sự sống. Những cột đá không còn đứng yên như những trụ bê tông vô cảm. Chúng xoắn lại, vươn lên, tách nhánh, giống như thân cây đang lớn trong một khu rừng bằng đá. Trần nhà không còn là trần, mà là tán cây. Ánh sáng không còn là ánh sáng, mà là thứ chảy qua không gian như nhựa sống. Nhưng điều điên rồ nhất không nằm ở hình dáng, mà nằm ở cách ông tính toán. Thay vì dựa hoàn toàn vào bản vẽ, Gaudí treo những sợi dây xích ngược xuống, gắn các vật nặng để mô phỏng lực kéo của trọng lực. Khi lật ngược mô hình đó lại, ông có được cấu trúc hoàn hảo chịu lực nén. Một phương pháp gần như phi khoa học ở thời điểm đó, nhưng lại chính xác đến mức các kỹ sư hiện đại phải kinh ngạc. Nếu nhìn dưới góc độ tài chính, Gaudí đang làm một điều cực kỳ nguy hiểm. Ông phá vỡ toàn bộ quy trình chuẩn. Không có blueprint rõ ràng, không timeline cụ thể, không dự toán chi phí chính xác. Ông đang biến một dự án xây dựng thành một thử nghiệm kéo dài vô hạn. Và trong thế giới của tiền bạc, thử nghiệm thường đồng nghĩa với thất bại. Nhưng lần này, thử nghiệm đó lại trở thành nền móng cho một trong những công trình vĩ đại nhất lịch sử. Năm 1926, một tai nạn tưởng chừng rất bình thường đã kết thúc tất cả. Antoni Gaudí bị một chiếc xe điện tông phải trên đường phố Barcelona. Không ai nhận ra ông là ai, không có danh tính,
không có sự ưu tiên. Và vài ngày sau, người đàn ông đang nắm giữ toàn bộ linh hồn của Sagrada Familia qua đời trong lặng lẽ. Khi đó, công trình mới chỉ hoàn thành chưa đến 1/4, và gần như mọi dự án rơi vào tình huống này đều sụp đổ. Không ai hiểu rõ thiết kế như Gaudí. Không ai có thể giải thích toàn bộ hệ thống hình học mà ông đã tạo ra. Thậm chí, phần lớn ý tưởng chỉ tồn tại trong đầu ông. Các thế hệ kiến trúc sư sau đó không còn là người xây dựng nữa. Họ trở thành những người giải mã từng mảnh ý tưởng còn sót lại, giải mã những mô hình dang dở, giải mã một tầm nhìn mà chính họ cũng không được chứng kiến từ đầu. Khi các kiến trúc sư bắt đầu giải mã di sản của Antoni Gaudí, họ nhận ra một điều đáng kinh ngạc. Ông không thiết kế theo cách con người, mà theo cách của tự nhiên. Trong các nhà thờ Gothic truyền thống, cấu trúc dựa vào tường dày và hệ thống chống đỡ bên ngoài. Càng cao, càng phải nặng, càng lớn, càng tốn vật liệu. Đó là một mô hình tăng trưởng tuyến tính, rất giống với nhiều doanh nghiệp. Muốn mở rộng thì phải đổ thêm tài nguyên. Nhưng tại Sagrada Familia, Gaudí đã đảo ngược toàn bộ logic đó. Ông tạo ra một hệ thống mà toàn bộ tải trọng được truyền qua các cột đá bên trong, giống như những thân cây trong một khu rừng. Những cột này không thẳng, chúng xoắn nghiêng, rồi phân nhánh khi lên cao, giống như cách một cái cây phân bổ lực gió qua từng cành. Điều này không chỉ đẹp, nó cực kỳ hiệu quả. Nhờ thiết kế đó, công trình không cần những bức tường khổng lồ để giữ ổn định. Không gian bên trong mở ra, rộng lớn, nhẹ và tràn ngập ánh sáng tự nhiên. Một cách tối ưu hóa mà nếu nhìn bằng ngôn ngữ tài chính, có thể gọi là giảm chi phí vật liệu nhưng tăng giá trị sử dụng. Và phương pháp tính toán của ông còn đi xa hơn nữa. Bằng mô hình dây treo ngược, Gaudí để trọng lực tự thiết kế cấu trúc tối ưu nhất. Khi lật ngược lại, đó chính là hình dạng hoàn hảo chịu lực nén, thứ mà các kỹ sư ngày nay phải dùng đến phần mềm mô phỏng phức tạp mới đạt được. Nói cách khác, ông đã biến tự nhiên thành một cỗ máy tính toán. Không cần máy tính, không cần mô phỏng, chỉ cần hiểu cách thế giới vận hành. Và từ đó, Sagrada Familia không còn là một công trình xây dựng nữa. Nó trở thành một hệ thống tự cân bằng. Ở trung tâm của toàn bộ cấu trúc Sagrada Familia, có một thứ không chỉ là kiến trúc, mà là tham vọng. Đó là tháp Chúa Kitô, điểm hội tụ của toàn bộ thiết kế, nơi mọi lực, mọi hình học, mọi ý tưởng đều dồn về một trục duy nhất. Khi hoàn thành, nó sẽ đạt chiều cao 172.5 m, trở thành phần cao nhất của toàn bộ công trình, và cũng là nhà thờ cao nhất thế giới. Nhưng điều thú vị nằm ở con số đó. Nó không phải ngẫu nhiên. Gaudí cố tình thiết kế chiều cao này thấp hơn đúng 1 mét so với đồi Montjuic. Một quyết định mang tính triết học. Con người có thể tạo ra những công trình vĩ đại, nhưng không nên vượt qua thiên nhiên và Thượng Đế. Một giới hạn tự đặt ra. Trong thế giới tài chính, đó giống như việc từ chối tối đa hóa lợi nhuận để giữ lại một nguyên tắc cốt lõi. Nhưng về mặt kỹ thuật, đây lại là một cơn ác mộng. Xây một tháp đá cao hơn 170 m không đơn giản là xếp chồng. Ở độ cao đó, gió không còn là yếu tố phụ, nó trở thành lực chính. Những dao động nhỏ có thể tích tụ thành rung động nguy hiểm, đe dọa toàn bộ cấu trúc. Các kỹ sư phải tính toán phân bố tải trọng, kiểm soát dao động và đảm bảo rằng toàn bộ hệ thống có thể chịu được những điều kiện khắc nghiệt nhất. Đây không còn là xây dựng. Đây là một bài toán cân bằng giữa tham vọng và giới hạn. Và lần đầu tiên sau hơn một thế kỷ, con người đang tiến rất gần đến việc giải được bài toán đó. Nếu Gaudí đặt nền móng bằng trực giác và thiên nhiên, thì thế kỷ 21 đã mang đến thứ mà ông chưa từng có: công nghệ. Để hoàn thành tháp trung tâm của Sagrada Familia, các kỹ sư đã từ bỏ phương pháp xây dựng truyền thống, từng viên đá một, từng lớp một từ mặt đất. Thay vào đó, họ chia toàn bộ công trình thành những mô đun khổng lồ. Mỗi mô đun là một panel cấu trúc gồm 16 khối đá, được cất chính xác bằng máy CNC trong các xưởng chế tạo. Tại đây, từng đường cong phức tạp, từng góc xoắn gần như không thể thực hiện bằng tay, lại được tái tạo với sai số chỉ tính bằng mm. Sau đó, các khối đá được lắp ghép sẵn, gia cố bằng hệ thống thép ẩn bên trong, tạo thành một đơn vị hoàn chỉnh có thể chịu lực độc lập. 8 panel như vậy tạo thành một tầng của tòa tháp. Nếu nhìn theo ngôn ngữ công nghiệp, đây chính là dây chuyền sản xuất. Nếu nhìn theo tài chính, đây là tối ưu hóa chi phí thời gian, yếu tố đắt đỏ nhất của mọi dự án. Bởi vì thay vì xây dựng trực tiếp trên cao,
nơi rủi ro lớn, tốc độ chậm và chi phí cao. Phần lớn công việc được thực hiện dưới mặt đất, trong môi trường kiểm soát hoàn hảo. Kết quả, tốc độ thi công nhanh hơn tới 16 lần so với phương pháp truyền thống. Nhưng tốc độ cao đi kèm với áp lực cực lớn, mỗi panel nặng từ 7 đến 10 tấn phải được nâng lên độ cao hàng chục mét bằng cần cẩu. Chỉ một dao động nhỏ do gió cũng có thể khiến toàn bộ cấu trúc lệch khỏi vị trí. Sai số cho phép chỉ khoảng 1 mm. Nếu lệch vài mm, toàn bộ hệ thống phải điều chỉnh lại ngay tại chỗ. Mỗi lần nâng không chỉ là một thao tác kỹ thuật, nó là một khoảnh khắc mà sai lầm không có chỗ tồn tại. Và chính trong những khoảnh khắc đó, công nghệ hiện đại không chỉ giúp xây nhanh hơn, nó đang giúp con người chạm tới một giấc mơ đã tồn tại hơn một thế kỷ. Nhưng khi cấu trúc thép và đá đã hoàn thành nhiệm vụ của mình, một yếu tố khác bắt đầu nắm quyền kiểm soát toàn bộ trải nghiệm bên trong Sagrada Familia: ánh sáng. Bước vào không gian này, bạn sẽ nhận ra ngay, ánh sáng không còn đơn thuần là thứ chiếu sáng. Nó trở thành vật liệu. Toàn bộ hệ thống kính màu được thiết kế như một bộ điều khiển ánh sáng khổng lồ. Không phải để trang trí, mà để lập trình cách ánh sáng di chuyển theo thời gian. Buổi sáng, phía đông của nhà thờ tràn ngập những gam màu xanh lam và xanh lục. Ánh sáng nhẹ mát, gần như thì thầm, giống như một sự khởi đầu. Nhưng khi mặt trời di chuyển, không gian bắt đầu thay đổi. Phía tây bùng cháy với sắc đỏ và cam. Ánh sáng không còn dịu dàng nữa, nó rực rỡ, mạnh mẽ, như thể toàn bộ nội thất đang bốc cháy trong hoàng hôn. Đây không phải là ngẫu nhiên. Mỗi ô kính được tính toán chính xác để điều hướng ánh sáng, phân bổ màu sắc và kiểm soát cường độ chiếu vào từng khu vực. Thậm chí, hình dạng cửa sổ dựa trên các đường cong hyperbolic và parabolic, giúp ánh sáng lan tỏa đều hơn, giảm áp lực lên tường đá và tối ưu cấu trúc. Nếu nhìn theo góc độ tài chính, đây là giá trị vô hình. Bạn không thể đo nó bằng tiền. Nhưng chính trải nghiệm đó lại là thứ khiến hàng triệu người sẵn sàng bay đến Barcelona, xếp hàng và trả tiền để được bước vào bên trong. Và khi ánh sáng lan qua 56 cột đá khổng lồ, những thân cây bằng đá mà Antoni Gaudi từng hình dung, toàn bộ không gian không còn là một công trình nữa. Nó trở thành một khu rừng. Một khu rừng nơi ánh sáng là sự sống. Sau hơn một thế kỷ rưỡi, Sagrada Familia đang tiến rất gần đến khoảnh khắc mà nhiều thế hệ chỉ dám tưởng tượng. Năm 2026 đánh dấu việc hoàn thành tháp trung tâm. Và theo kế hoạch, đến khoảng năm 2035, những chi tiết cuối cùng, các tác phẩm điêu khắc, hoa văn, biểu tượng sẽ được hoàn thiện. Khi đó, những cần cẩu sẽ biến mất, giàn giáo sẽ được tháo dỡ, và lần đầu tiên trong lịch sử, thế giới sẽ nhìn thấy toàn bộ tầm nhìn của Antoni Gaudi, không còn dang dở. Nhưng hãy dừng lại một chút. Nếu đây là một khoản đầu tư, thì nó là một khoản đầu tư tệ hại. Thời gian hoàn vốn hơn 150 năm. Dòng tiền không ổn định, rủi ro, chiến tranh, khủng hoảng, đại dịch. Không một nhà đầu tư hiện đại nào chấp nhận điều đó. Và rồi, một câu hỏi bắt đầu xuất hiện. Vậy tại sao nó vẫn tồn tại? Câu trả lời nằm ở thứ mà mọi bảng cân đối kế toán đều không thể đo lường: giá trị văn hóa, giá trị tinh thần, giá trị vượt thời gian. Mỗi viên đá ở đây không chỉ là vật liệu, nó là dấu vết của nhiều thế hệ. Những người bắt đầu nhưng không bao giờ thấy kết thúc, và những người tiếp tục mà không hề biết điểm khởi đầu. Đây không phải là một dự án, đây là một lời cam kết kéo dài qua nhiều thế kỷ. Và khi công trình hoàn thành, thứ kết thúc không chỉ là xây dựng, mà là một trong những hành trình dài nhất mà con người từng theo đuổi. Vậy câu hỏi cuối cùng là, nếu bạn có cơ hội đầu tư vào một thứ mà bạn sẽ không bao giờ thấy kết quả, bạn có dám không?